Cậu thanh niên thường xuyên đóng cửa luyện cơ bắp, nhưng hãy nghe thấy người nhà gõ cửa, cậu ta liền rúc vào giường giả bệnh. Ngay cả khi người mẹ thấy ngứa mắt muốn đánh cậu vẫn không chút sợ hãi, nằm im bất động. Bình an, con định dọa nương sợ chết khiếp đấy à? Con xem con kìa, rảnh rỗi không việc gì làm lại ra sông bắt cá. Cá không bắt được thì thôi. Đằng này bản thân còn bị ngã xuống sông. Con đã sốt liên tục 3 ngày rồi đấy. Tạ ơn trời đất. Cuối cùng con cũng hạ sốt rồi. Trên mặt Lộ Mẫu vẫn còn vẻ sợ hãi. Đã lâu lắm rồi tôi mới được hưởng thụ tình mẫu tử như thế này. Không ngờ xuyên không về thập niên 70 vẫn còn những người thân yêu thương mình đến vậy. Hóa ra nam chính đến từ năm 2035, vốn là thành viên của một bộ phận đặc biệt thuộc Long Quốc. Khi ra nước ngoài thực hiện nhiệm vụ thì bị người khác phản bội, cuối cùng cùng mất cùng lúc với kẻ địch. Khi mở mắt ra lần nữa, đã trọng sinh về năm 1973, nhập vào cơ thể của người cùng tên cùng họ là Lục Bình An. Ngay lúc này, bụng của Lục Bình An bắt đầu kêu réo. Con trai, con đợi chút. Nương đi làm cho con bát canh trứng ngay đây. Con đã 3 ngày không ăn gì rồi. Lộ Mẫu nhìn Lục Bình An với vẻ mặt đầy nuông chiều, rồi nhanh chân bước ra ngoài. Không lâu sau, Đỗ Mậu bưng một bát canh trứng nóng hổi đi vào. Con trai, tới đây nào, ăn từ từ thôi, cẩn thận nóng. Lục Bình An đưa một thìa trứng vào miệng. Thơm quá đi mất. Đây quả thực là thứ ngon nhất thế gian. Con à, 3 ngày rồi con chưa ăn gì, không nên ăn quá nhiều một lúc. Một lát nữa là cha và chị hai con cùng chị ba sẽ tan làm về. Tối nay chúng ta sẽ cùng ăn món ngon. Nương, con khỏe rồi, người không cần lo lắng nữa đâu. Lộ Mậu thấy Bình An trông có vẻ rất tinh anh khỏe khoắn, bà cũng yên tâm phần nào, bèn bưng bát không bước ra ngoài. Không bao lâu sau, một cái đầu thò vào từ cửa phòng. Đó chính là em gái ruột của nguyên chủ, Lục Vân Đông, năm nay 6 tuổi. Con bé này sao còn chưa vào? Đại ca, anh khỏi bệnh rồi à? Vừa nãy mọi người không cho em vào, sợ em ăn mất canh trứng của anh. Lúc này em đã lén nếm thử một miếng rồi, thật sự là thơm quá đi mất. Lục Bình An nhìn tiểu muội trước mặt, giơ tay xoa đầu con bé. Anh hai, anh đừng làm hỏng tóc em. Đây là em phải năn nỉ mãi nhị tỷ mới trả cho em đấy. Làm dối là không sinh nữa đâu. Khoảnh khắc này khiến Lục Bình An cảm thấy thư thái chưa từng có. Xuyên không tới đây trải nghiệm một cuộc sống khác. Có một cô em gái đáng yêu thế này thật tốt. Hãy yên tâm ra đi nhé nguyên chủ, tôi nhất định sẽ bảo vệ tốt gia đình này. Yên tâm, đại ca sau này sẽ cẩn thận hơn. Anh hai, Gia nãy bảo là nếu anh tỉnh lại thì phải báo cho họ ngay. Em không nói chuyện với anh nữa đâu, em phải đi báo cho Gia nãy đây. Là anh đã tỉnh rồi. Lục Bình An nhìn theo bóng lưng con bé, khóe miệng không tự chủ được mà nở nụ cười. Trên gương mặt của nhiều đứa trẻ ở hậu thế đã chẳng còn nụ cười ngây thơ như thế này nữa. Ngay lúc này, Lục Bình An đột nhiên cảm thấy trước ngực nóng hổi. Anh không khỏi ngần người, giơ tay chạm vào ngực. Một miếng ngọc bội hình tròn hiện ra trước mặt anh. Miếng ngọc bội này kiếp trước tôi đã đeo hơn 30 năm. Sao nó lại đi theo tới đây nhỉ? Lục Bình An nắm miếng ngọc bội trong tay, cảm thấy miếng ngọc bội càng lúc càng nóng. Giây tiếp theo, anh đã xuất hiện ở một nơi xa lạ. Bên trong này không chỉ có không gian vô tận, mà bên cạnh còn có một cái giếng nước sâu thẳm. Anh vấp một ngụm nước uống vài hớp, lập tức cảm thấy khắp người một trận sảng khoái. Cuối cùng, ở dưới một tấm bia đá có khắc chữ Thiên Đạo Đài, nhận được 20 cân gạo trắng. Ngay lúc này, Lục Bình An cảm ứng được gì đó, vội vàng lách mình một cái, hiện thân trong phòng. Cháu trai ngoan, Gia nại đến thăm cháu đây. Vừa dứt lời, một bà lão liền bước vào trong phòng. Theo sau đó, chính là một ông lão tóc đã bạc trắng một nửa. Ông nội, bà nội, cháu đích tôn, cháu không sao là tốt rồi. Nếu như cháu mà có chuyện gì, thì cháu bảo ông bà phải sống làm sao đây? Cháu đích tôn, sau này cố gắng đừng có ra bờ sông nữa. Lần này cháu thật sự đã làm chúng ta sợ đến chết khiếp rồi. Cháu chính là đích tôn duy nhất của nhà họ Lục ta, tuyệt đối không được để xảy ra bất kỳ bất trắc nào đâu. Lục Bình An nghe thấy lời của hai ông bà, trong lòng cũng không khỏi cảm thấy cảm động. Ông nội, bà nội, cháu không sao rồi, hai người không cần lo lắng đâu. Bà lão nghe thấy lời của Lục Bình An, liền vội vàng kéo cậu ngồi xuống giường lò. Cháu đích tôn, cháu chính là lẽ sống của bà nội. Sau này những chuyện mạo hiểm tuyệt đối đừng có làm nữa. Chú hai, chú ba của cháu da dày thịt béo, sau này có chuyện gì cứ để cho họ làm là được. Cháu đích tôn, bà nội cháu nói đúng đấy. Nếu như cháu đích tôn của ông muốn ăn cá, lát nữa đợi chú hai, chú ba của cháu ta làm về, ông sẽ bảo bọn nó ra sông bắt cá cho cháu. Lời nói của hai ông bà khiến trái tim Lục Bình An như tan chảy. Ông nội, bà nội, chú hai và chú ba đi làm cũng mệt rồi,
Không cần làm phiền hai chú ấy đâu ạ. Hai người cứ yên tâm, sau này cháu nhất định sẽ không xuống sông nữa đâu. Cháu đích tôn, trong tay ông nội vẫn còn một tờ phiếu thịt. Là cô cả của cháu lần trước từ trên phố về thăm. Đã biếu cho ông đấy. Lát nữa ông sẽ mang qua đây. Để cha cháu ngày mai đi mua ít thịt về, tầm bổ cho cháu đích tôn của ông. Ông cụ cười nói, dù bản thân ông cũng đã hơn 1 tháng rồi chưa được nếm chút mùi thịt cá nào. Ông nói này, trong nhà vẫn còn 10 mấy quả trứng gà. Lát nữa cũng mang qua đây luôn đi. Cháu đích tôn của bà vừa mới khỏi bệnh nặng, nhất định phải tầm bổ thật tốt mới được. Ông nội, bà nội, trứng gà cứ để lại cho hai người ăn đi ạ. Mẹ cháu lúc nãy vừa mới về một chuyến rồi, thấy con tỉnh dậy liền luộc cho con 2 quả trứng gà để ăn. Trên người ông nội và bà nội cũng chẳng có bao nhiêu thịt. Tôi sao nỡ lòng nào ăn đồ của họ được chứ. Ngay lúc đó, bên ngoài truyền đến tiếng bước chân, từng bóng người bước vào trong phòng. Người đi ở phía trước nhất chính là cha của Lục Bình An đến Lục Phát Gia. Phía sau là nhị tỷ Lục Vân Hạ và tam tỷ Lục Vân Thu. Bố, nhị tỷ, tam tỷ, tiểu tử thối, mấy ngày nay con làm cả nhà sợ khiếp phía đấy. Cái thân hình gầy nhom thế này mà còn đòi ra sông bắt cá, chẳng biết lượng sức mình gì cả. Nếu không phải nể tình con vừa mới khỏi bệnh, xem ta có đánh chết con không. Vừa mới vào, Lục Phát Gia đã bày ra bộ dạng của một người cha để dạy dỗ Lục Bình An. Bà nội vừa nghe thấy lời này, liền không hài lòng ngay lập tức. Ông nó ơi, đánh nó cho tôi. Nó mà dám định đánh, cháu đích tôn của tôi thật là thiếu đòn mà. Ông nội nghe lời của bà nội, vò lấy cái đòn gánh liền bước tới chỗ Lục Phát Gia. Con chỉ dọa nó thôi, con đâu có dám đánh nó thật đâu ạ. Ông nội hừ lạnh một tiếng, cây đòn gánh trong tay vẫn nện thẳng vào đùi của Lục Phát Gia. Nhị tỷ, tam tỷ, hai chị mau nhìn xem, ông nội đang đánh bố kia. Bố thật xấu hổ quá, lớn chừng này tuổi rồi mà còn bị ăn đòn. Hai chị em cũng lộ ra vẻ mặt như đang xem kịch vui. Bà nội ơi, bố cũng chỉ dọa con thôi, sẽ không thật sự đánh con đâu. Được rồi, cháu nội của bà không sao là tốt rồi. Con vừa mới khỏi bệnh, cần tĩnh dưỡng, tất cả chúng ta ra ngoài thôi. Thời gian cho đến buổi tối, Lục Bình An tiến thẳng vào không gian linh tuyền. Trong không gian này có những dải đất rộng lớn, hơn nữa thời gian nhanh gấp 60 lần bên ngoài. Mình nên đi tìm ít hạt giống cây trồng về gieo xuống mới được. Cậu đi đến phòng của mẹ. Mẹ ơi, nhà mình có hạt giống gì không à? Như là ngô chẳng hạn, khoai tây cũng được. Trong nhà lấy đâu ra hạt giống chứ? Hạt giống đều do trong thôn thống nhất bảo quản rồi. Nhưng mà trong bếp có một củ khoai tây mà mẹ với bố con đã để dành lại. Cha mẹ đã nhịn đói suốt 7 ngày, đứa con trai vừa hồi phục lại đem củ khoai tây duy nhất trong nhà đi mất. Cậu ấy cũng không ăn, mà là cắt khoai tây thành từng mảnh nhỏ rồi ném xuống đất, lại dùng nước ở cái hồ bên cạnh để tưới. Ngay sau đó, một cảnh tượng kỳ lạ đã xảy ra. Chỉ mới trôi qua 10 mấy giây, hệ thống rễ của khoai tây đã dùng tốc độ mắt thường có thể thấy được mà mọc dài ra. Hóa ra ở những năm 70 ăn không đủ no này, Lục Bình An sở hữu một không gian linh tuyền. Không gian linh tuyền này cũng lợi hại quá đi. Khoai tây mới trồng xuống 10 mấy giây đã nảy mầm rồi. Nhưng mà từ giờ đến lúc thu hoạch vẫn còn cần một khoảng thời gian. Sau đó, Lục Bình An cũng trồng khoai tây vào những chỗ khác. Nhìn những mầm non đang nhú lên, Lục Bình An chỉ cảm thấy trong lòng tràn đầy hy vọng. Khu vực này sau này sẽ dùng toàn bộ để trồng khoai tây, trồng thành một vườn rau luôn. Sau này trong nhà sẽ có đồ ăn không bao giờ hết. Sau đó Lục Bình An thoát khỏi không gian linh tuyền. Anh trai, anh dậy rồi à? Mẹ cho em một quả trứng gà, bảo em mang qua cho anh. Nếu anh đói thì hãy ăn quả trứng này đi. Khi nhắc đến trứng gà, khóe miệng con bé không tự chủ được mà chảy nước miếng. Người ở thời đại này đều không ăn sáng, vừa ngủ dậy là ra đồng làm việc luôn. Tiểu muội, em tự ăn đi. Anh trai, anh ăn đi. Mẹ bảo anh trai mới ốm dậy cần phải bổ sung dinh dưỡng. Con bé này rõ ràng là thèm muốn chết mà vẫn còn nhường cho mình. Đại ca đã khỏe rồi, cũng không ăn hết nhiều thế này đâu, chúng ta chia nhau ăn. Lục Bình An đặt nửa của trứng gà vào tay Lục Vân Đông. Lục Vân Đông nhìn nửa của trứng trong tay, nuốt nước miếng ực, hai mắt sáng rực như sao. Nhưng con bé vẫn quay đầu sang một bên. Anh trai, hay là anh ăn đi. Sáng nay anh uống một ly nước lớn rồi nên chưa thấy đói. Con bé này rõ ràng là đang thèm lắm rồi. Muội ăn đi, anh đã ăn no rồi. Lục Vân Đông thấy anh trai không ăn nữa thì không nhịn được nữa, đưa quả trứng vào miệng. Thơm quá, thật là ngon. Ha ha, muội ăn xong rồi. Chúng ta đi ra núi sau hái rau dại thôi. Theo ký ức của nguyên chủ, núi sau có gà rừng và thỏ hoang.
Nằm mấy ngày mà cảm giác người sắp xỉ xét vừa mới ra khỏi cửa. Bình an à, nghe nói sức khỏe cháu đã tốt hơn rồi. Ba con đang định đến nhà thăm cháu đây. Đây là bà Trương, sống ở cách nhà cậu không xa. Bà Trương, cháu đã không sao rồi ạ. Nằm mấy ngày mà cảm giác người sắp xỉ xét hết cả rồi, nên cháu cùng Lục muội đi hái ít rau dại. Cháu chào bà Trương ạ. Con bé Vân Đông là hiểu chuyện nhất đấy. Nhỏ thế này đã biết giúp gia đình hái rau dại rồi. Các cháu hái rau dại thì cẩn thận một chút. Tuyệt đối đừng đi sâu vào trong núi nhé. Vâng ạ bà Trương. Chúng cháu sẽ không vào sâu trong núi đâu ạ. Chân núi phía sau, mấy đứa trẻ đang tìm rau dại ở chân núi. Bình an ca, giỏi thật đấy. Đã biết đi hái rau dại rồi cơ đấy. Tiểu muội của tôi đi cùng các cậu nhé. Tôi vào trong kia chặt một cây tre. Bình an ca cứ yên tâm, chúng em sẽ chăm sóc tốt cho cô út ạ. Lục Bình An nhìn cậu bé này, biết cậu ta tên là Thiết Đản, chính là cháu trai của bà Trương hàng xóm lúc nãy. Sau đó Lục Bình An tìm thấy một rừng tre, chặt 2 cây tre xuống, lại dùng phương pháp học được từ kiếp trước làm thành kẹp tre. Sau đó đặt kẹp tre vào nơi thỏ hoang và gà rừng thường hay đi qua. Cuối cùng đều rắc thêm những hạt ngô lấy từ trong không gian ra. Có bắt được gà rừng hay thỏ hoang hay không, phần còn lại phải trông chờ vào ý chơi thôi. Không lâu sau, tiểu muội được Thiết Đản đi cùng đã đi đến bên cạnh Lục Bình An. Ca, anh xem em có giỏi không nào? Em đã hái được cả một giỏ rau dại luôn rồi này. Con bé đi đến trước mặt Lục Bình An để khoe công, vẻ mặt đầy đắc ý. Lục muội nhà anh là giỏi nhất rồi. Ha, anh trai. Em để giỏ rau dại ở đây nhé. Anh trông giúp em với. Em đi chơi với đám Thiết Đản đây. Con bé nói xong liền đặt giỏ xuống. Sau đó cười hớn hở cùng Thiết Đản chạy đi xa. Lục Bình An thì đi kiểm tra mấy cái bay. 4 cái bay thỏ rừng chẳng thu hoạch được gì. Anh không hề cảm thấy nản lòng chút nào. Mấy con thỏ rừng này đều là loài ăn đêm. Thường thì ban đêm chúng mới ra ngoài hoạt động, ban ngày không bắt được cũng nằm trong dự tính. Sau đó anh lại đi xem mấy cái bẫy gà rừng. Vẫn chưa đi đến gần, đang nghe thấy tiếng vỗ cánh kịch liệt. Chỉ thấy 2 con gà rừng đang giãy giụa trên mặt đất. Thấy anh đi tới, lũ gà rừng càng giãy giụa mạnh hơn. Lục Bình An rảo bước tiến lên tóm lấy lũ gà rừng. Hôm nay xem như không uổng công bận rộn, thu hoạch được 2 con gà rừng. Con này ít nhất cũng phải nặng hơn 1,5 kg ấy nhỉ. Sau khi Lục Bình An đặt lại bẫy như cũ, anh rắc những hạt ngô cuối cùng trong túi xuống. Giờ đi xuống núi. Anh vừa đến chân núi, con bé liền nhanh chân chạy ra đón. Nhìn 2 con gà rừng trong tay đại ca, đôi mắt nó trợn tròn xoe. Anh trai, đây là anh bắt được à? Con bé nói xong không nhịn được mà nuốt ngụm nước miếng. Không phải, là chúng nó tự chui vào tay anh đấy. Anh trai, anh nói điêu. Mẹ nói không được nói dối. Nói dối sẽ biến thành cún con đấy. Bé con, đi thôi, chúng ta về nhà hầm gà rừng ăn nào. Con bé nghe thấy vậy, nước dãi không kìm được mà chảy ròng ròng. Lục Bình An sau khi về đến nhà, lập tức bắt tay vào xử lý 2 con gà rừng. Đầu tiên anh nhổ lông gà, chặt thịt gà thành từng miếng nhỏ. Sau đó cho một con gà rừng vào trong nồi. Cuối cùng cho thêm nước linh tuyền trong không gian vào. Loại nguyên liệu tươi ngon tự nhiên này, không cần quá nhiều gia vị. Đợi hầm gần được rồi thì thêm chút muối là xong. Con bé nhỏ cứ đi theo suốt quá trình, nước miếng cứ chảy ra không ngừng. Nhóc à, em ở đây trông lửa nhé. Anh đi qua bên ông bà nội một lát, mang con gà này qua đó. Đại ca, anh đi đi. Em nhất định sẽ trông chừng thật tốt, sẽ không để nó chạy mất đâu. Con bé này, gà sắp chín rồi, làm sao mà chạy mất được nữa. Bình An cười ha hả. Khoảng chừng 5 phút sau, Lục Bình An đã đến nhà ông bà nội. Ái cha, cháu đích tôn của ta, sao cháu lại qua đây thế này? Ông nội đang định lát nữa sẽ mang trứng gà và phiếu thịt qua cho cháu đấy. Bà lão vốn đang ở trong phòng, nghe thấy lời của ông lão liền đi ra ngoài. Ông nó ơi, cháu đích tôn đến rồi đấy à? Ông nội, bà nội, cháu đến thăm 2 người đây. Cháu ngoan, mau vào trong ngồi đi, đừng có đứng ở cửa với ông nội cháu nữa. Bà pha nước đường đỏ cho cháu uống nhé. Lúc này ông cụ nhìn thấy thịt gà rừng đã chặt sẵn trong túi, không chần chừ hỏi, cháu ngoan, đây là gì vậy? Ông nội, bà nội, hôm nay cháu cùng em Sáu đi hái rau dại ở chân núi, tình cờ thấy 2 con gà rừng đang đánh nhau. Cháu may mắn nên đã bắt được tụi nó về. Một con cháu đã đang hầm ở nhà rồi, còn con này cháu mang qua để 2 người bồi bổ. Cháu ngoan, không cần đưa cho ông bà đâu, cháu cứ giữ lại mà bồi bổ thân thể. Bà với ông nội cháu tuổi cao thế này rồi, có cái gì ăn là được rồi. Chúng ta không cần ăn tốt như vậy đâu. Phải đó cháu ngoan. Ông với bà nội cháu sức khỏe vẫn tốt lắm.
Cháu vừa mới trải qua một trận bệnh nặng, con gà rừng này đúng lúc để bồi bổ cho cháu. Ông nội, bà nội, con gà ở nhà cháu đã đang hầm rồi. Giờ sức khỏe cháu tốt lắm rồi. Hai người chỉ có mình cháu là cháu đích tôn thôi. Sau này còn phải chứng kiến cháu kết hôn sinh con nữa chứ. Giúp con trông cháu, phải dưỡng thân thể cho thật tốt. Hai người đừng từ chối nữa. Tiểu muội còn đang ở nhà một mình nữa. Con xin phép về trước đây. Trọng Sinh quay về thập niên 70. Lục Bình An từ trong không gian lấy ra 2 cân thịt ba chỉ và 2 cân bột mì trắng. Sau đó đóng chặt hết các cửa chính và cửa sổ nhà bếp để đảm bảo mùi hương không bay ra ngoài. Lúc này mới bắt đầu trổ tài, chuẩn bị nấu một bữa mỹ vị thịnh soạn. Vào thời đại này, hễ trong nhà có gì ngon đều phải lén lút mà ăn. Không sợ nghèo, chỉ sợ chia không đều. Nửa tiếng sau, món gà hầm của Lục Bình An, thịt kho tàu và mì nước đã làm xong. Mùi thơm nước mũi tỏa ra, khiến chính Lục Bình An cũng phải thèm nhỏ dãi. Lúc này người nhà Lục Bình An cũng vừa tan làm trở về. Thơm quá đi, sao con cảm thấy mùi thơm này là từ nhà mình bay ra vậy nhỉ? Nhị tỷ Lục Vân Hạ nuốt nước miếng ức một cái. Cái con bé này, nói nhảm gì thế không biết. Trong nhà chỉ có Bình An với con bé Út. Ai nấu cơm cho con chứ? Lục Phát Gia cũng hít hà người thử. Bà nói này, cái mùi thơm này hình như đúng là từ nhà mình bay ra thật đấy. Thơm quá đi, quả nhiên là mùi thơm từ nhà mình rồi. Gà hầm, thịt kho tàu, mì sợi, Bình An, là con nấu cơm sao? Con gà này nhìn chắc cũng phải 3 cân rồi nhỉ? Mà sao con lại biết nấu ăn? Bình thường con có bao giờ vào bếp đâu. Mẹ, con biết nè. Anh trai giỏi lắm luôn đó. Hôm nay bắt được 2 con gà rừng. Một con đã mang biếu ông bà nội rồi. Con còn lại thì hầm lên rồi. Ha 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 ha. Mẹ, nhị tỷ, tam tỷ, mau ăn cơm thôi. Lát nữa vừa ăn vừa nói. Đúng đúng đúng. Cứ ăn cơm trước đã. Bình An nhà ta đâu có làm chuyện gì xấu. Con trai tôi thế nào tôi còn không rõ sao? Cái mùi này người thôi đã thấy thơm nước mũi rồi. Cha, rốt cuộc cha là tin tưởng nhân phẩm của con hay là đang thèm thịt đấy? Sao con thấy hai mắt cha đang sáng rực lên thế kia? Cứ nhìn chằm chằm vào nồi gà hầm, cả nhà quây quần bắt đầu ăn cơm. Người ở thời đại này thực sự rất có sức ăn. Chẳng mấy chốc, thức ăn trên bàn đã được ăn sạch sành xanh. Bởi vì khi nấu ăn đều dùng nước linh tuyền, nên sau khi cha mẹ Lục và mọi người ăn xong, đều cảm thấy cả sự mệt mỏi trên người dường như đã tan biến hết. Tinh thần rõ ràng là tốt lên rất nhiều. Thịt ngon quá đi. Trong bụng ấm áp quá. Ha ha ha, con trai à. Trong núi ngàn vạn lần đừng đi nữa nhé. Ở đó có lợn rừng, chó sói và các loài mãnh thú khác. Sau này con muốn ăn thịt, mẹ sẽ bảo cha con nghĩ cách mua ít thịt về. Con không được vì miếng ăn mà đi mạo hiểm đâu. Mẹ, con biết chừng mực mà. Con chỉ dạo quanh chân núi thôi. Được rồi, bữa tối con không cần lo đâu. Đợi mẹ tan làm về sẽ nấu cho các con. Mẹ Lục dặn dò Lục Bình An xong liền đi làm việc. Lục Bình An thì ở nhà tìm được một sợi dây sắt xỉ với một sợi dây thừng màu đỏ làm thành một chiếc cần câu. Nhóc con, đi thôi. Chúng ta đi đào giun rồi ra bờ sông câu cá. Đến không được đâu. Anh ơi, cha mẹ đều nói rồi. Anh không được phép ra bờ sông. Nếu anh dám đi, em sẽ đi mách cha mẹ ngay lập tức để họ đánh đòn anh. Cô nhóc liên tục lắc đầu. Mẹ đã bảo em là phải trông chừng anh rồi mà. Lục Bình An cười khổ một tiếng. Nhóc con, em thấy dụng cụ trong tay đại ca không? Đại ca là đi câu cá, không cần xuống nước, chỉ cần đứng ở trên bờ thôi. Rất an toàn, hơn nữa anh chẳng phải cũng đưa em đi cùng sao? Chính là để em đi giám sát anh đó. Cô nhóc nghe Lục Bình An nói vậy liền ra vẻ suy tư. Con bé thực ra cũng muốn xem anh trai câu cá. Anh à, vậy anh không được lừa em đâu nhé. Ai lừa người là làm cún con đấy. Vậy anh trai hứa với em, ai nói dối là làm cún con. Sau đó hai người, một lớn một nhỏ, xách theo một cái xô đi về phía bờ sông. Mình có thể điều động sức mạnh của không gian linh tuyền, thăm dò phản sáu khoảng 2 trượng xung quanh cơ thể. 1 trượng là hơn 3 mét, 2 trượng tức là hơn 6 mét. Dùng để câu cá thì tuyệt đối là đủ rồi. Anh ơi, chúng ta thật sự có thể câu được cá sao? Cô nhóc mở to mắt nhìn xuống dòng sông. Con sông ở thôn Lộc Bình này nơi rộng nhất có tới hơn 10 mét, nơi sâu nhất sâu tới vài mét. Hầu như cứ cách 1-2 năm lại có người bị đuối nước mà mất. Yên tâm đi, có đại ca ở đây nhất định sẽ câu được cá. Lục Bình An giải một ít nước linh tuyền vào dòng nước nơi mình đang câu cá. Nước linh tuyền vừa giải xuống, toàn bộ mặt nước trong nháy mắt giống như sôi lên vậy. Từng con cá nối đuôi nhau bơi tới với tốc độ cực nhanh. Anh ơi, cá kia, nhiều cá quá. Lục Bình An vội vàng vung cần câu. Từng con cá bị hất lên trên bờ. Cô nhóc hét lên sung sướng, vội vàng chạy ra bờ bắt cá. Lục Bình An nhân lúc cô nhóc không chú ý, nhanh chóng đem số cá còn lại trong sông thu vào không gian linh tuyền. Chỉ trong chốc lát,
Số cá anh thu vào không gian linh tuyển đã vượt quá 100 con. Hôm nay đúng là bội thu. Xem ra sau này không cần lo không có cá ăn rồi. Nhóc con, về nhà thôi. Lúc Bình An về đến nhà, dùng chậu nuôi sổ cá câu được. Sau đó đổ vào một ít nước linh tuyển. Nhưng con cá vốn đang thoi thóp lại nhanh chóng khôi phục sức sống. Mai mình lại đi câu cá nữa nhé. Em thấy câu cá vui quá đi mất. Ha ha ha, mai không được rồi. Anh có việc, anh định cùng bố đi lên thành phố một chuyến. Lần trước điểm danh không gian được 100 tệ. Nhưng trên người mình lại chẳng có lấy một tấm phiếu nào. Muốn mua đồ cũng không mua được. Cho nên phải lên thành phố mua một ít phiếu. Hơn nữa đi lên thành phố một chuyến, nhiều thứ trong không gian khi lấy ra sẽ trở nên hợp lý hơn. Nếu không thì chỉ có thể để mãi trong không gian linh tuyển thôi. Cô nhóc nghe thấy anh trai định lên thành phố. Đôi mắt cô nhóc lập tức sáng rực lên. Con bé đã sớm nghe nói trong thành phố có rất nhiều đồ ăn ngon. Anh ơi, anh đi lên thành phố nhớ mua đồ ăn cho em nhé. Em muốn ăn kẹo sữa thỏ trắng. Được, đại ca nhất định sẽ mua về cho em. Nhưng mà buổi tối không được ăn kẹo đâu đấy. Nếu không sẽ dễ bị sâu răng. Đúng lúc này, bên ngoài vang lên tiếng bước chân. Là cha Lục và mẹ Lục đã về. Cái thằng bé này thật là hôm nay lại chạy ra bờ sông. Người trong thôn đều nói con câu được cả một xô cá lớn. Cha Lục nhìn cá trong chậu thấy không tệ, chẳng kém gì cha năm đó. Một buổi chiều mà câu được nhiều cá thế này. Thật sao? Lát nữa ăn xong cơm tối, tôi phải đi hỏi ông bà nội chúng nó xem sao. Sao tôi không biết lúc nhỏ ông câu cá giỏi như vậy nhỉ? Gả cho ông hơn 20 năm, cũng chẳng thấy ông mang về nhà được mấy con cá. Số lần đi câu thì rõ nhiều, nhưng hầu như lần nào cũng tay không trở về. Cha Lục nghe lời mẹ Lục nói, sắc mặt không khỏi tối sầm lại. Cái bà này sao cứ hay bóc mẹ tôi thế? Tôi không cần giữ thể diện trước mặt các con sao? Đến đêm, lúc Bình An tiến vào không gian linh tuyền, quả nhiên đúng như mình dự đoán, khoai tây trồng đều đã chín rồi. Lục Bình An mau chóng thu hoạch hết khoai tây, đồng thời lại cắt khoai tây mới thành nhiều miếng, trồng xuống tiếp. Sau đó cậu đi tới bên dòng suối linh tuyền, đúng lúc thấy một con cá nặng hơn 10 cân nhảy vọt lên khỏi mặt nước. Cá mình bỏ vào không gian linh tuyền ban ngày, mình nhớ rõ con to nhất cũng chỉ 3-4 cân. Sao giờ lại trở nên to thế này? Lục Bình An nhìn xuống dòng suối, thấy từng đàn cá bơi lội tung tăng dưới nước, toàn bộ đều nặng 10 mấy cân. Không gian linh tuyền này cũng lợi hại quá rồi. Xem ra hũ vàng đầu tiên của mình sắp tới rồi. Vừa hay ngày mai vào thành phố, có thể xem thử có tìm được đầu ra không. Cậu lại đi tới bên bìa đá điểm danh. Trên đó viết hôm nay điểm danh thành công, phần thưởng là 100 cân thịt ba chỉ thượng hạng. Trọng sinh quay về những năm 70. Người đàn ông vì muốn tiêu thụ vật tư trong không gian một cách hợp lý, cậu đã đến huyện thành để tìm đầu ra. Ngay lúc này, cậu đột nhiên nhìn thấy hai gã đàn ông lén lút đang bế một cô bé. Ánh mắt thỉnh thoảng lại cảnh giác nhìn quanh. Không đúng, dựa vào kinh nghiệm làm lính đặc trùng kiếp trước của mình, hai người này nhất định có vấn đề. Bố cứ đến nhà cậu hai trước đi, con sẽ theo sau ngay. Lúc này hai người kia đã đi về phía một con hẻm. Lục Bình An bám sát theo sau tiến vào trong hẻm. Không lâu sau, họ dừng lại trước một cái sân. Gã đàn ông gõ cửa, bên trong truyền ra một giọng nói, Sân Miên bất giác hiểu. Khắp nơi mùi đốt kêu. Người mở cửa là một gã to con tên Bạch Lão Tam. Sao lần này các người đến muộn thế? Đừng nhắc nữa, bên cạnh con bé này có người đi theo. Chúng tôi mãi không dám ra tay. Những kẻ này chắc không phải người bình thường, hóa ra còn có cả ám hiệu. Nếu là người không biết chuyện mà đối tiếp câu thơ của đối phương, em là sẽ lập tức bị lộ tẩy. Nhưng kẻ này không lẽ là đặc vụ sao? Lục Bình An không hề do dự, nhảy phát vào trong sân. Phong ca, lần này chúng ta làm vụ lớn đấy. Nếu mà bị bắt, chắc là chúng ta đều phải ăn kẹo đồng mất. Sợ cái gì, tối nay bán quát con bé này đi. Lấy được tiền rồi chúng ta rời khỏi đây luôn. Ra ngoài tiêu xài sung sướng một thời gian là được. Nói cũng đúng, chúng ta cũng là nhận ủy thác của người khác thôi. Dù sao chúng ta cũng không làm hại nó. Còn việc giao con bé này đi rồi, họ muốn làm gì thì không còn là chuyện của chúng ta nữa. Hôm nay mệt trước ta rồi, ta ra ngoài uống miếng nước. Bạch Lão Tam đi đến bên giếng nước bên ngoài. Lúc này Lục Bình An nhanh chóng áp sát đối phương, một cú chặt tay vào gáy đối phương. Mày có nghe thấy tiếng động gì không? Lại có thêm hai bóng người từ bên trong đi ra. Lục Bình An nấp ở bên cạnh cửa, tung một gậy trực tiếp đánh ngất hai gã đàn ông. Sau đó Lục Bình An bước vào trong phòng. Thấy Lục Bình An đi vào, cô bé nhìn anh với vẻ mặt đầy cảnh giác. Em nhỏ đừng sợ, anh không phải người xấu đâu. Kẻ xấu đều bị anh đánh ngất xỉu cả rồi. Anh ơi, cảm ơn anh đã cứu em. Ngay lúc này, tiếng gõ cửa vang lên từ bên ngoài. Mở cửa, chúng tôi là công an. Chắc là hàng xóm bên cạnh nghe thấy động tĩnh nên đã báo án.
Sau khi công an vào trong, nhìn thấy mấy người đang nằm gục trên mặt đất, trong mắt họ đều lộ ra vẻ kinh ngạc. Chào đồng chí, mấy người này đều là do cậu hạ gục sao? Đúng vậy, thưa đồng chí công an, ở đây ngoài tôi ra thì không còn ai khác nữa. Tôi là Chu Lương, cảnh sát ngoại cần của đồn công an Đông Thành. Những người này chúng tôi đều đã xác nhận rồi. Tất cả đều là những đối tượng đang bị truy nã. Lần này cậu đã giúp chúng tôi một việc lớn đấy. Cậu cứ gọi tôi một tiếng chú thúc là được. Vâng, chú thúc. Có một người chú làm công an cũng không tệ. Tuy nhiên, chuyện ở đây, lát nữa cậu vẫn cần cùng chúng tôi về Đông Thành, đến đồn công an để hỗ trợ điều tra. Rất nhanh sau đó, bên ngoài truyền đến tiếng bước chân dồn dập, chỉ thấy một người đàn ông khoảng ngoài 50 tuổi dẫn theo vài nhân viên công an vội vàng chạy tới. Sở trưởng, người đâu rồi? Sở trưởng, người ở bên trong. Vừa rồi đã xác nhận được danh tính rồi. Nhìn vẻ mặt lo lắng của sở trưởng, thân phận của đứa nhỏ bên trong chắc hẳn không hề đơn giản. Sau khi mọi việc kết thúc, Lục Bình An vội vã đến nhà cậu hai. Vừa vào đến sân, đã thấy cậu hai Lý Kiến Quốc và Lục Phát ra. Bình An, còn chạy đi đâu thế hả? Sao đến tận bây giờ mới về? Lục Bình An sau đó bắt đầu kể lại mọi chuyện, kể về việc mình đã nghĩ cách ra sao, chuyện đến đồn công an Đông Thành để lấy lời khai. Bình An, mặc dù con đã làm được một việc tốt, nhưng chuyện này con làm vẫn chưa đủ tốt. Sau khi nắm rõ vị trí của những kẻ đó, việc đầu tiên con nên nghĩ đến là phải đi báo công an mới đúng. Thay vì một mình xông vào cái sân đó bất chấp tất cả. Dù làm bất cứ việc gì, điều đầu tiên phải làm là bảo đảm an toàn cho bản thân. Với lại nhà họ Lục các cháu lớn như thế mà chỉ có mình cháu là con trai độc nhất. Nếu cháu mà có chuyện gì, người thân bên cạnh cháu sẽ đau lòng biết bao nhiêu. Cậu hai dạy phải, lúc đó đầu óc cháu cũng nhất thời nóng này, không suy nghĩ được nhiều. Sau này nếu gặp chuyện như vậy, cháu sẽ báo công an ngay lập tức, không tùy tiện làm anh hùng nữa đâu ạ. Tốt, cháu nghĩ thông suốt là tốt rồi. Nhưng mà cháu thực sự trưởng thành rồi. Ở lại nhà cậu hai chơi vài ngày đi, để cậu xem có thể tìm giúp cháu một công việc ở trong thành phố không. Ngày thứ hai, Lục Bình An đi đến một cung tiêu xã, bắt đầu cuộc đại mua sắm. Một túi đồ lớn như thế này mà chỉ tốn có 11 đồng, quá hời luôn. Tiếc là ở thời đại này, mua thứ gì cũng phải có chừng mực, mua nhiều quá sẽ bị người ta nghi ngờ mất. Lục Bình An đi vào một con hẻm không người, thu đồ đạc vào không gian linh tuyền. Ngay lúc này, tiểu huynh đệ, cần phiếu không? Lục Bình An gật đầu, ở đây nói chuyện không tiện, chúng ta vào trong hẻm nói đi. Tiểu huynh đệ xưng hô thế nào? Tôi họ Lưu, mọi người đều gọi tôi là Lão Lưu. Cậu xem cậu cần phiếu gì? Cháu họ Lục, ông có những phiếu gì? Cứ nói thử xem, sẵn tiện nói giá cả luôn. Lục huynh đệ, ở đây tôi có phiếu lương thực phụ kinh đô, giá 1 hào 1 cân. Còn phiếu lương thực tinh thì 2 hào 1 cân. Phiếu lương thực toàn quốc thì đắt hơn một chút, 3 hào 5 xu 1 cân. Phiếu đường trắng thì 5 hào 1 cân. Còn có một số phiếu công nghiệp, bao gồm cả phiếu xe đạp, phiếu đồng hồ đều có cả. Nhưng giá của mấy loại này hơi đắt đấy. Lão Lưu này có nhiều loại phiếu thật đấy. Lão Lưu, phiếu thuốc lá rượu, phiếu xe đạp với phiếu kẹo sữa Đại Bạch Thỏ thì giá bao nhiêu? Phiếu thuốc lá loại tốt giá 20 đồng một tờ, có thể mua nguyên một cây. Phiếu thuốc lá loại 1 là 8 đồng một tờ, cũng có thể mua nguyên một cây như vậy. Phiếu xe đạp 100 đồng một tờ. Phiếu kẹo sữa Thỏ trắng 2 đồng 5 hào một tờ, có thể mua được 1 cân. Cuối cùng Lục Bình An lấy gần 30 đồng tiền phiếu, mỗi loại đều lấy một ít. Cậu Lục, sau này nếu cậu cần phiếu, có thể đến tìm tôi đều ở loanh quanh khu này, có được nhiều phiếu thế này rồi, chuyện sau này sẽ dễ giải quyết hơn. Sau đó Lục Bình An chạy qua 2 hợp tác xã cung tiêu, dùng hết số phiếu có trong tay, tổng cộng tiêu hết 100 đồng. Về đến nhà cậu hai ăn cơm tối xong, thím hai Trương Huệ muội mang cho Lục Bình An một quả táo. Đúng rồi, ăn thử đi. Đây là đợt đầu tiên của năm nay vừa mới về đến hợp tác xã đấy. Nếu không phải chị thím để lại cho mấy của, thím cũng chẳng mua được đâu. Lục Bình An vội vàng nhận lấy. Cảm ơn thím hai, đến thật đúng lúc. Trong không gian của mình có rất nhiều đất, chỉ là thiếu hạt giống. Có những hạt táo này rồi, mình có thể trồng cây táo rồi. Cái thằng bé này khách sáo với thím làm gì? Thế thím hai rời đi. Lục Bình An bắt đầu ăn táo, sau đó cẩn thận thu thập hạt táo lại. Cuối cùng, cậu lách mình tiến vào không gian linh tuyền, thả hạt táo xuống đất.